Trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo tài khoản đầu tư cho trẻ em dưới 18 tuổi và làm cách nào để con của bạn có thể trở thành triệu phú một cách dễ dàng. Hello mọi người, Merry Christmas! Chào mừng mọi người đã đến với channel của Huyền. Nếu như đây là lần đầu tiên các bạn xem video của mình, thì ở channel này mình sẽ chia sẻ tất tần tật về tài chính, đầu tư và cách để dành tiền. Nếu như đây là những gì các bạn quan tâm thì hãy subscribe để chúng ta có thể cùng nhau chia sẻ. Mỗi năm khi tới lễ Giáng sinh thì các bạn thường tặng quà gì cho con cháu ở trong nhà? Năm nay, thay vì tặng quà, tặng đồ chơi hoặc là cho tiền, thì mình sẽ tặng cho hai đứa cháu mình một món quà ý nghĩa hơn. Đó là một tài khoản đầu tư. Không biết các bạn sao chứ, khi mà mình mới bắt đầu tìm hiểu về đầu tư và sự lợi hại của lãi kép á, thì mình phải thốt lên một câu như thế này: ước gì mình biết về đầu tư sớm hơn. Phải chi có ai đó dạy mình đầu tư từ lúc mình 18-20 tuổi thì bây giờ đã khác rồi. Phải chi hồi nhỏ ba má mình lên kế hoạch sớm, đầu tư cho mình sớm hơn thì bây giờ có phải là mình đã có rất là nhiều tiền hay không? Để mình làm một cái ví dụ nha. Mình sinh năm 1984 thì cái gói S&P 500 từ năm 1984 cho tới thời điểm bây giờ là năm 2020 thì trung bình mỗi năm gói này lời 11%. Thì nếu như lúc mà mình mới đẻ ra đó mà ba má mình đầu tư 10.000 vào cái gói S&P 500 cho mình, chỉ một lần duy nhất 10.000 từ cái năm mình đẻ ra thôi, và để đó cho tới bây giờ thì mình có khoảng 486.341 đồng. Các bạn có thể thấy đó, thị trường có năm lên năm xuống, nhưng nếu như mình đầu tư long term thì giá trị của cái gói này sẽ được tăng trưởng theo thời gian. Thời gian là một yếu tố rất quan trọng trong công thức lãi kép, mà thời gian lại là thứ mà trẻ em nó có thừa. Cho nên hôm nay mình sẽ mở cho hai đứa cháu của mình mỗi đứa một tài khoản đầu tư và bắt đầu đầu tư cho tụi nó, để đường về đích của tụi nó không dài và gian nan giống như mình. Tài khoản đầu tư cho trẻ em thì có khoảng 3 loại. Loại thứ nhất là Roth IRA, loại thứ hai là 529 và loại thứ ba là Custodial Account. Đối với cái tài khoản Roth IRA á, thì tiền lời trong cái tài khoản này sẽ được miễn thuế, nhưng với hai điều kiện. Thứ nhất là đứa nhỏ phải có đi làm và có thu nhập. Thứ hai là số tiền trong tài khoản này sẽ phải giữ ở trong đó cho tới khi đứa nhỏ 59 tuổi rưỡi. Cho nên hiện tại mình chưa có mở tài khoản Roth IRA cho cháu mình được là tại vì tụi nó chưa có đi làm. Khi mà tụi nó 15-16 tuổi mà bắt đầu có việc làm rồi đó thì mình sẽ bắt tụi nó mở tài khoản Roth IRA. Cái tài khoản thứ hai là 529. Đối với cái tài khoản này, tiền lời trong tài khoản này cũng sẽ được miễn thuế, nhưng với một điều kiện là số tiền trong tài khoản 529 phải được sử dụng cho chi phí giáo dục. Thì mình cũng có cân nhắc tới cái tài khoản này, nhưng mà lỡ như khi cháu mình nó lớn, nó không muốn đi học đại học thì làm sao? Các bạn cũng biết mà, mỗi người sẽ có một chí hướng khác nhau. Mình có thể ép đứa nhỏ tới trường, nhưng mà mình không thể ép nó đi học được. Cho nên mình cũng sẽ không mở tài khoản 529 này cho cháu mình. Và mình sẽ quyết định mở tài khoản Custodial cho tụi nó. Cái tài khoản Custodial thì cũng giống như là một cái tài khoản đầu tư bình thường thôi, chỉ là tài khoản này sẽ dùng cho những đứa dưới 18 tuổi. Sau đây là một số điểm mà các bạn cần lưu ý khi mở tài khoản Custodial Account cho trẻ em. Thứ nhất, Custodial Account là tài khoản của đứa nhỏ dưới tên đứa nhỏ. Các bạn chỉ là người quản lý tài khoản đó khi tụi nó dưới 18 tuổi mà thôi. Mặc dù các bạn là người đóng tiền vô cái tài khoản đó, nhưng khi tiền đã nằm trong cái tài khoản đó thì không còn thuộc sở hữu của các bạn nữa. Các bạn có thể mua bán stock trong đó, đầu tư trong đó, nhưng số tiền đó là thuộc quyền sở hữu của con các bạn. Các bạn không được quyền sử dụng số tiền trong đó. Nếu như các bạn sử dụng số tiền trong đó mà khi đứa nhỏ nó lớn lên nó biết được, nó có thể kiện các bạn. Số tiền mà các bạn có thể đóng vào tài khoản Custodial Account mỗi năm sẽ không có giới hạn, sẽ được tính là tiền quà mà các bạn cho con các bạn. Nhưng mà mỗi năm nếu như các bạn cho ai đó trên 15.000 thì các bạn phải khai báo với lại IRS, cho nên tốt nhất mỗi năm mình không nên đóng quá 15.000. Bất kỳ khoản thu nhập nào có được từ cái tài khoản này cũng sẽ bị đánh thuế theo mức thuế của trẻ em. Ví dụ như là tiền dividend hoặc là tiền lời mình có được khi bán stock đó, thì 1.050 đồng đầu tiên sẽ được miễn thuế. 1.050 đồng tiếp theo sẽ được đánh thuế theo mức thuế của trẻ em.
và những khoản thu nhập trên 2001 sẽ được đánh thuế theo mức thuế của cha mẹ. Khi đứa trẻ tới tuổi thành niên thì cái quyền kiểm soát tài khoản sẽ được chuyển giao lại cho tụi nó. Thì tuổi thành niên sẽ được quy định khác nhau giữa mỗi tiểu bang, nhưng nói chung là khoảng từ 18 cho tới 25 tuổi. Cái số tiền trong cái tài khoản này sẽ được tính là tài sản của đứa nhỏ và sẽ có khả năng ảnh hưởng đến quyền lợi financial aid của nó trong tương lai. Financial aid là gì? Financial aid là số tiền hỗ trợ học phí mà chính phủ tài trợ cho những bạn sinh viên có gia cảnh khó khăn. Thì các bạn nên lưu ý cho mình một điều như thế này. Không phải ai cũng lãnh được tiền financial aid đâu. Chỉ những bạn sinh viên có gia cảnh khó khăn mới lãnh được tiền financial aid mà thôi. Thì cái thời mà mình mới qua đó, cái thời của bọn mình đó, thì khi mà mới qua, ba mẹ của mình làm lương thấp, gia đình thì đông con. Cho nên khi mà bọn mình đi học đại học á, đa phần là ai cũng có quyền lợi financial aid cả. Nhưng mà tới thời con cháu của mình thì hết rồi. Tại vì bây giờ income của bọn mình sẽ khá hơn, gia đình thì ít con hơn. Cho nên cái xác suất mà con cháu của mình có tiền financial aid rất là thấp. Cho nên các bạn cân nhắc nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách mở tài khoản ở Fidelity. Lý do mà mình chọn Fidelity để mở tài khoản cho cháu của mình đó là tại vì Fidelity họ không có minimum investment. Có nghĩa là mình có thể bắt đầu đầu tư với một số vốn rất là thấp. Thì khi các bạn đã vào trang web Fidelity rồi á, thì các bạn bấm vào đây nè. Và các bạn kéo xuống. Bấm vào đây. Ở cái phần này mình sẽ bấm vào Saving for Education. Thì ngay cái phần Saving for Education này nè, thì mình sẽ chọn cái Custodial Account. Ở ngay cái trang này, họ sẽ hỏi là các bạn đã là khách của Fidelity hay chưa. Nếu như các bạn đã là khách của Fidelity rồi á, thì các bạn bấm Yes và điền thông tin của các bạn đã login vào. Nếu như các bạn chưa có tài khoản với Fidelity thì các bạn bấm No và các bạn phải tạo một tài khoản cho các bạn trước, rồi sau đó các bạn mới tạo tài khoản cho cháu của các bạn. Thì ở đây mình đã có tài khoản của Fidelity rồi, mình sẽ login vô ha. Rồi sau khi các bạn login vô rồi thì ở cái mục ngay đây các bạn sẽ điền thông tin của con các bạn vào. Tên log, họ. Và ngay cái phần họ hỏi số Social Security đó thì các bạn bấm Yes và các bạn điền cái số Social Security của đứa nhỏ vào. Ngày sinh. Rồi xong, nếu như đứa nhỏ là US Citizen hoặc là không phải US Citizen thì các bạn chọn cho đúng nha. Ở đây thì các bạn chọn tiểu bang mà nơi đứa nhỏ đó sinh sống. Còn ở dưới đây thì các bạn nhớ check cái địa chỉ của mình xem có đúng hay không. Và các bạn bấm Next để hoàn thành cái application này. Sau khi con các bạn đủ 18 tuổi và các bạn muốn chuyển giao lại cái tài khoản cho nó đó, thì các bạn bấm vào đây nè. Và bấm vào Account Features. Và bấm vào đây. Và chọn cái này. Và các bạn kéo xuống. Các bạn bấm vào đây và hoàn tất cái thủ tục chuyển giao. Sau đây là kế hoạch đầu tư của mình vào hai cái tài khoản này. Christmas này mình sẽ cho hai đứa cháu của mình mỗi đứa 100 đồng. Rồi sau đó mình sẽ tự động deposit vào mỗi tài khoản mỗi tháng 20 đồng. Lễ Tết có thể cho thêm. Như vậy mỗi năm mình đầu tư vào mỗi tài khoản khoảng trên dưới 300 đồng. Mình sẽ đầu tư một nửa số vốn vào cái gói FZROX và một nửa số vốn còn lại vào gói FTEC. Tại sao mình lại chọn hai cái gói này? Thứ nhất, cái gói FZROX là cái gói nó chứa đựng cả thị trường nước Mỹ ở trong đó. Nó cũng khá giống với cái gói S&P 500. Lý do mà mình chọn cái gói này thay vì cái gói S&P 500 là tại vì ở thời điểm hiện tại ở Fidelity cái gói FZROX họ không tính phí quản lý. Thứ hai, cái gói FTEC là cái gói trong lĩnh vực công nghệ. Thị trường chứng khoán Mỹ được chia làm 11 lĩnh vực và lĩnh vực công nghệ là lĩnh vực được mình yêu thích nhất là bởi vì sự tăng trưởng nhanh của nó, cho nên mình chọn đầu tư một nửa số vốn vào đó. Mình đã làm nhiều video nói về hai cái gói này rồi, mình sẽ để cái link ở trên này, các bạn có thể tham khảo thêm nha. Cái gói FZROX thì có sự tăng trưởng khá giống với S&P 500. Còn cái gói FTEC thì trong 10 năm đổ lại đây sự tăng trưởng của nó khá mạnh.
Nhưng mà mình cũng không có biết trước được tương lai đâu. Ở trong quá khứ nó tăng trưởng mạnh, chưa chắc trong tương lai nó cũng sẽ tăng trưởng mạnh như vậy. Cho nên mình cũng chỉ dùng con số trung bình là 10% mà thôi. Thì ví dụ như mỗi năm mình đầu tư cho cháu mình 300 đồng. Với cái mức 10% một năm thì sau 10 năm tụi nó sẽ có khoảng 6.000. Thì các bạn lưu ý là tiền vốn mình bỏ ra rất là ít. Mỗi tháng mình chỉ bỏ ra có 20 đồng mà thôi. Thì các bạn có thử tưởng tượng nếu như mỗi tháng các bạn đầu tư cho con các bạn 100 đồng với cái mức 10% một năm thì sau 10 năm tụi nó sẽ có khoảng 24.000. Sau 20 năm tụi nó sẽ có khoảng 83.000. Sau 30 năm tụi nó sẽ có khoảng 238.000. Sau 40 năm tụi nó sẽ có khoảng 638.000. Và sau 50 năm tụi nó sẽ có khoảng 1,6 triệu. Thì các bạn cứ thử tưởng tượng đi, từ cái ngày mà các bạn sinh đứa con ra, mỗi tháng các bạn cho nó 100 đồng, bỏ vô cái gói S&P 500. Sau 50 năm, đứa con của các bạn sẽ có 1,6 triệu, không cần làm gì hết. Cái mục đích mà mình mở tài khoản đầu tư cho cháu của mình á, thì ngoài việc để dành tiền cho tụi nó ra, còn có một yếu tố rất là quan trọng khác. Đó là mình muốn dạy cho tụi nó cách quản lý tài chính cá nhân và cách đầu tư. Tư tưởng của một con người rất là quan trọng. Nếu như một đứa nhỏ lớn lên có một tư tưởng tốt về tiền bạc và đầu tư, thì trong tương lai tụi nó sẽ có những quyết định rất là sáng suốt. Nhưng nặng một cái là những kiến thức tài chính như thế này họ không có dạy trong trường học. Trong trường học họ sẽ không dạy cho các bạn về Roth IRA, họ sẽ không dạy cho các bạn về Index Fund, họ không dạy cho các bạn về cách đầu tư, họ không dạy cho các bạn cách quản lý tài chính cá nhân. Họ chỉ dạy cho các bạn cách làm thế nào để trở thành một người làm công giỏi mà thôi. Các bạn phải tin mình điều này. Mình học high school ở đây, mình học đại học ở đây, mình học cao học ở đây. Hiện tại mình là giảng viên dạy toán ở trường đại học. Và mình dám khẳng định với các bạn một điều rằng trong giáo trình trong trường học, họ không dạy về tài chính cá nhân. Mỗi một học kỳ mình phải dành ra ít nhất là 1 tới 2 ngày để dạy cho học sinh của mình về Roth IRA, về Index Fund, về đầu tư và quản lý tài chính cá nhân. Thì một khi trường học đã không dạy cho con các bạn những điều này thì các bạn phải có trách nhiệm dạy cho chúng. Mong là cái video này sẽ là nguồn cảm hứng cho các bạn có thể bắt đầu dạy cho con hoặc cháu của mình về tài chính cá nhân. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe. Bye!